Video xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy khoan của Makita HP2050, chính hãng của Makita Nhật Bản. Và đây là cái hộp ngoài của Makita chúng ta. Đây, sau đây sẽ có hình của máy và thông số kỹ thuật ở trên đây hết. Thì đây sẽ có mã của nó là HP2050, sẽ có mã vạch để các bạn check. Và đây là cái tem của nó, nhà máy của Makita tại Duyên và thương hiệu heater của Makita. Và cái hộp ngoài của Makita là bằng nhựa để được viết như này. Và máy nó sẽ được bao phủ, nó giữ cố định bằng một sợi dây nè, dây rút cắt ra luôn. Những cái dòng Makita giả đa phần là hộp dây hộp nhựa, nhưng mà trong đó nhiều linh kiện ghê lắm. Hồi trước mình có mua một dòng trên Lazada thì trên đó nó rất là nhiều phụ kiện như là đậu bắp bu lông, con này đậu bắp đây này. Đây, trong đây là cái máy chúng ta, chỉ linh kiện phụ kiện rất là ít, một sách hướng dẫn sử dụng và một phiếu hành chính hãng của Makita, có một cái ti này. Đây, và chúng ta sẽ có một cái khóa hợp khoan và để sẽ hộp của bạn. Đây là cái máy khoan chúng ta, các bạn lưu ý là Makita logo nó in dập nổi trên cái máy này để giúp cho ta có thể phân biệt đồ hàng thật, đồ hàng giả, tại vì những hàng giả thì không có. Đây. Và sau đây là tem của nó. Trên đây sẽ có logo của Makita, máy HP2050 mà nó sử dụng điện 220V tới 230V, công suất 720W, tốc độ nó sẽ là 1.2 đến 2.9, nó sẽ có rất nhiều có tốc độ và lực đập từ 24.000 cho tới 58.000 lần một phút. Và cái nơi mà điều chỉnh tốc độ của nó ở đây này bạn, tùy thuộc vào các bạn có thể điều chỉnh này này, đến dưới công tắc này nè. Đây. Và đây là cái chỗ nơi chúng ta đảo chiều đó, khoan sắt hoặc là bê tông, cho nên nó có dầu rất là nhiều, dầu để bảo vệ cái phần linh kiện ở trong. Và dưới đây cũng vậy, ở đây sẽ có hai cái tốc độ này, bạn có thể điều chỉnh. Tùy thuộc vào công việc của bạn điều chỉnh cái tốc độ như thế nào. Và nó sẽ sử dụng cái đầu khoan 13 ly. Đây, đầu khoan của Makita rất là đẹp. Và cái đầu khoan được sản xuất tại Nhật Bản. Và đấy nha, nó được khắc in Japan ở trên đây này. Đây, đầu khoan rất là đẹp, cực kỳ đẹp luôn. Nó sẽ có một cái tay cầm được gắn trực tiếp vào máy, và trên thân máy phần tay cầm được làm bằng cao su rất là êm này, và nó rất là nhám như này. Khi mà tay bạn làm hôi mà chúng ta sử dụng liên tục sẽ không bị sợ trục tay, nó an toàn với chúng ta. Và bóp rất là êm này các bạn, công tắc rất là êm. Đây là cần gạt đảo chiều của nó, thiết kế ngoài rất gọn nhỏ, cầm rất là nhẹ nên các bạn yên tâm, bạn sẽ sử dụng cả ngày cũng được nhưng không mỏi tay. Trên đây nó sẽ có là cái nút giữ cái chốt công tắc lại, cái chốt giữ cái cò tốc độ. Các bạn muốn sử dụng liên tục thì ta bóp cái cò nhấn nhỏ đen này. Muốn cho bạn thường bóp một lần nữa thôi. Và thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái máy khoan Makita HP2050. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích, bạn nhấn subscribe dưới kênh của mình để cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.